thế nào cũng được hết. Nhưng con xin bá, đừng bắt con phải ly dị với bác yêu giống như chi kẻ con những bác yêu giống mà. Bác làm như vậy cũng vì muốn tốt cho bác đi. Bác biết là lần này con vì muốn lấy bằng chứng cho mọi người nên mới hẹn gặp Mỹ Thuận. Nhưng mà trước đây con đã đến thì em đã thấy sự cũng là sự thật. Nhỏ nhẹ về mặt tình cảm yêu cầu rất cao.